ca sĩ Lệ Thu đưa vào trong những tác phẩm bất hủ là bài hát Xin Còn Gọi Tên Nhau của nhạc sĩ Trường Sa sáng tác năm 1967. Xin mời các bạn cùng nghe bài hát này được trình bày qua phút live giải ba Idol 2011 cùng Khang Cô. Cho mình mãi.
Cho nên mãi